Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 8 củng cố kiến thức, rèn kỹ năng giải bài tập trong sách giáo khoa. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Chúng ta vào bài 2, đa thức. Phần bài tập, bài 1.8. Trong các phát biểu sau, biểu thức nào là đa thức? Trừ x bình cộng 3x cộng 1, x trên căn 5, x trừ căn 5 trên x 2024, 3x bình y bình trừ 5x 3y cộng với 2,4, 1 trên x bình cộng x cộng 1. Chúng ta vào giải bài 1.8. Ta nhận thấy biểu thức x trên căn 5 ta viết dưới dạng 1 trên căn 5 nhân với x. Thứ hai là số 2024 là đơn thức và cũng là đa thức. Biểu thức trừ x bình cộng 3x cộng 1 và cái biểu thức 3x bình y bình trừ 5x 3y cộng 2,4 nó là đa thức. Biểu thức x trừ đi căn 5 trên x và cái biểu thức 1 trên x bình cộng x cộng 1 thì không phải là đa thức. Do đó ta trả lời bài toán này như sau. Vậy các biểu thức là đa thức gồm, chúng ta viết theo thứ tự để bài cho. Thứ nhất là trừ x bình cộng 3x cộng 1. Thứ hai là x trên căn 5. Số thứ ba là 2024. Thứ tư là 3x bình y bình trừ 5x nhân 3y cộng 2,4. Thì đây là những đa thức. Ta sang bài 1.9 là xác định các hệ số và bậc của từng hạng tử trong đa thức. Ở phần A là x bình y trừ 3xy cộng 5x bình y bình cộng 0,5x trừ 4. Ta lập bảng để trả lời cho nó gọn. Thứ nhất về hạng tử thì đa thức phần A có 5 hạng tử. Hạng tử thứ nhất là x bình y, hạng tử thứ hai là trừ 3xy, thứ ba là 5x bình y bình, thứ tư là 0,5x và hạng tử cuối cùng là trừ 4. Tiếp theo ta xác định hệ số. Hệ số của hạng tử x bình y là 1. Hệ số của hạng tử trừ 3xy là trừ 3. Hệ số hạng tử 5x bình y bình là 5. Hệ số hạng tử 0,5x là 0,5 và hệ số của hạng tử tự do là trừ 4. Tiếp theo chúng ta xác định bậc của mỗi hạng tử. Ở hạng tử thứ nhất là x bình y thì bậc của nó là 2 và 1. Như vậy cộng 2 với 1 là 3. Bậc của hạng tử trừ 3xy là x mũ 1 y mũ 1. Vậy bậc của nó là 1 cộng 1 bằng 2. Hạng tử 5x bình y bình thì bậc của nó là x mũ 2 y mũ 2. Như vậy 2 cộng 2 là 4. Hạng tử 0,5x thì x mũ 1, do đó bậc 1. Hạng tử tự do là trừ 4 thì bậc của nó là 0. Ta sang đa thức thứ hai của câu B là x căn 2 trừ 2x y mũ 3 cộng y mũ 3 trừ đi 7x mũ 3y. Thì hạng tử thứ nhất là x căn 2, hạng tử thứ hai là trừ 2x y mũ 3, hạng tử thứ ba là y mũ 3 và hạng tử thứ tư là trừ 7x mũ 3y. Tiếp theo ta tính hệ số. Hạng tử x căn 2 hệ số là căn 2, hạng tử trừ 2x y mũ 3 hệ số là trừ 2, hạng tử y mũ 3 hệ số là 1 và hạng tử trừ 7x mũ 3y thì hệ số là trừ 7. Cuối cùng ta đi tính bậc. Bậc của hạng tử x căn 2 là 1. Bậc của hạng tử trừ 2x y mũ 3 thì là lấy mũ của x là 1 cộng mũ của y là 3 thì bậc là 4. Hạng tử y mũ 3 thì có bậc 3 và hạng tử cuối cùng là trừ 7x mũ 3y thì bậc của nó là x là mũ 3, y là mũ 1 thì 3 cộng 1 bằng 4. Ta sang bài 1.10 thu gọn đa thức. Phần A là 5x mũ 4 trừ 2x mũ 3y cộng 20x y mũ 3 cộng 6x mũ 3y trừ 3x bình y bình cộng với x y mũ 3 và trừ y mũ 4. Để giải phần A, đầu tiên ta chép lại đề đã. Nhìn toàn bộ đề bài thì chúng ta sẽ nhận xét những cái đơn thức đồng dạng với nhau để thực hiện thu gọn.
5x mũ 4 không đồng dạng số nào, còn trừ 2x mũ 3y đồng dạng với 6x mũ 3y. 20xy mũ 3 đồng dạng với xy mũ 3. Còn trừ 3x bình y bình và trừ y mũ 4 không đồng dạng với số nào cả. Do đó chúng ta thực hiện bằng 5x mũ 4 cộng với, ta mở ngoặc hai số hạng đồng dạng là 6x mũ 3y trừ 2x mũ 3y. Chúng ta sắp xếp số hạng mang dấu cộng viết trước, số mang dấu trừ viết sau. Rồi tiếp theo là trừ 3x bình y bình. Rồi cộng với hai số đồng dạng ta cho vào trong ngoặc, đó là 20x y mũ 3 cộng với x y mũ 3. Rồi số hạng cuối cùng là trừ y mũ 4. Bây giờ chúng ta thực hiện thu gọn các số hạng đồng dạng. Số hạng đầu giữ nguyên là 5x mũ 4 cộng với 6x mũ 3y trừ 2x mũ 3y. Ta lấy hệ số 6 trừ 2 còn 4x mũ 3y. Trừ đi 3x bình y bình. Còn cái nhóm 20x y mũ 3 cộng x y mũ 3 thì hệ số x y mũ 3 là 1 cộng với 20 là 21 x y mũ 3. Rồi chép trừ y mũ 4 vào. Đến đây ta thực hiện xong cái thu gọn đa thức phần A. Phần B là 0,6x mũ 3 cộng x bình z trừ 2,7 x y bình cộng 0,4 x mũ 3 cộng 1,7 x y bình. Ta nhận xét đề bài để tìm ra các số hạng đồng dạng. Thì 0,6x mũ 3 đồng dạng với 0,4x mũ 3 trừ 2,7 x y bình đồng dạng với 1,7 x y bình. Sau khi tìm được các số hạng đồng dạng thì chúng ta thực hiện nhóm. Như vậy bằng 0,6x mũ 3 cộng 0,4x mũ 3 ở trong một ngoặc. Rồi cộng với x bình z. Còn lại hai số hạng đồng dạng là cộng với mở ngoặc là 1,7x y bình trừ đi 2,7x y bình. Bây giờ chúng ta thực hiện thu gọn 0,6 cộng với 0,4 thì bằng 1x mũ 3 cộng với x bình z cộng với 1,7 mà trừ đi 2,7 thì còn trừ 1 x y bình. Ta viết là trừ x y bình. Như vậy kết quả bằng x mũ 3 cộng x bình z cộng với trừ thì bỏ cộng giữ trừ, như vậy còn trừ x y bình. Ta sang bài 1.11. Thu gọn nếu cần và tìm bậc của mỗi đa thức sau. Câu A là x mũ 4 trừ 3x bình y bình cộng 3x y bình trừ x mũ 4 cộng 1. Đa thức này có hai số hạng đồng dạng là x mũ 4 và trừ x mũ 4, do đó chúng ta thực hiện thu gọn. Chép lại đề bài là x mũ 4 trừ 3x bình y bình cộng 3x y bình trừ x mũ 4 cộng 1 thì hai số hạng đồng dạng là x mũ 4 trừ x mũ 4 ta cho vào trong ngoặc. Còn trừ 3x bình y bình cộng 3x y bình cộng 1. X mũ 4 trừ x mũ 4 thì bằng 0, tức là nó triệt tiêu, do đó chỉ còn lại ba số hạng là trừ 3x bình y bình cộng 3x y bình cộng 1. Tiếp theo ta đi tìm bậc của cái đa thức sau khi đã thu gọn. Thì cái hạng tử trừ 3x bình y bình có bậc là 2 cộng 2 bằng 4. Còn hạng tử thứ hai là 3x y bình có bậc là 1 cộng 2 bằng 3. Hạng tử là số 1 có bậc là 0. Nên bậc của đa thức chính là bậc của hạng tử có bậc cao nhất. Do đó ta kết luận bậc của đa thức đã cho là 4. Ta sang phần B. Đầu tiên ta thực hiện thu gọn cái đa thức 5x bình y cộng 8x y trừ 2x bình trừ 5x bình y cộng x bình. Thì nó có hai cặp đồng dạng, đó là 5x bình y và trừ 5x bình y và trừ 2x bình với cộng x bình. Do đó chúng ta thực hiện nhóm. Ta nhóm 5x bình y và trừ 5x bình y một nhóm. Tiếp theo là cộng 8x y. Rồi cái nhóm còn lại là cộng với x bình trừ 2x bình. Ta sắp xếp số hạng mang dấu cộng trước, số hạng mang dấu trừ sau để tránh bị nhầm. Ở cái nhóm thứ nhất 5x bình y trừ 5x bình y thì nó triệt tiêu. Như vậy còn lại 8x y cộng với x bình trừ 2x bình thì còn trừ x bình.
Đa thức này có hai số hạng thứ nhất là 8xy thì có bậc là 2, và số hạng thứ hai là trừ x bình cũng có bậc là 2. Do đó chúng ta kết luận vậy bậc của đa thức đã cho là 2. Ta sang bài 1.12. Thu gọn rồi tính giá trị của đa thức. M bằng 1/3 x bình y cộng xy bình trừ xy cộng 1/2 xy bình trừ 5xy trừ 1/3 x bình y tại x bằng 0,5 và y bằng 1. Như vậy bài toán yêu cầu hai ý. Ý thứ nhất là thu gọn và ý thứ hai là tính giá trị. Như vậy đầu tiên chúng ta thực hiện thu gọn đa thức M. Ta nhận xét đa thức M có các cái số hạng đồng dạng với nhau, chúng ta sẽ đưa vào một nhóm để thu gọn. Cái số hạng 1/3 x bình y và số hạng cuối cùng là 1/3 x bình y mang dấu trừ. Hai số hạng đó đối với nhau cho nên nó đồng dạng với nhau nữa. Cặp đồng dạng thứ hai là xy bình và 1/2 xy bình. Cặp cuối cùng là trừ xy và trừ 5xy. Do đó chúng ta thực hiện chép vào nhóm. 1/3 x bình y trừ đi 1/3 x bình y là một nhóm thứ nhất. Nhóm thứ hai là cộng xy bình rồi cộng 1/2 xy bình. Nhóm thứ ba là trừ xy và trừ 5xy, ta cho vào trong ngoặc lần trước có dấu trừ thì nhớ đổi dấu các số hạng trong ngoặc. Như vậy bằng trừ trong ngoặc là xy cộng 5xy. Tiếp theo là ta thực hiện thu gọn các số hạng đồng dạng trong mỗi cái ngoặc. Thì ngoặc thứ nhất 1/3 x bình y trừ 1/3 x bình y thì nó triệt tiêu. Còn xy bình cộng 1/2 xy bình nó sẽ bằng 3/2 xy bình. Còn trừ xy cộng 5xy chính là trừ 6xy. Phần thu gọn chúng ta đã thực hiện xong. Tiếp theo là sang phần tính giá trị của biểu thức M. Để tính giá trị của biểu thức M, chúng ta thay x bằng 0,5, y bằng 1 vào đa thức M đã thu gọn. Ta được M bằng 3/2 nhân với 0,5 nhân với 1 bình phương trừ đi 6 nhân 0,5 nhân 1. Bây giờ chúng ta thực hiện tính. 3/2 ta để nguyên, 0,5 ta đổi là 1/2, 1 bình phương là 1. Trừ đi 6 nhân 0,5 nhân 1. 3/2 nhân 1/2 nhân 1 thì bằng 3/4. Trừ đi 6 nhân 0,5 thì nó chính là 3. Ta thực hiện quy đồng mẫu số chung là 4. Thì được 3 trừ đi 3 nhân 4 là 12. 3 trừ 12 thì còn âm 9. Với mẫu là 4. Nên ta kết luận vậy tại x bằng 0,5, y bằng 1 thì biểu thức M có giá trị bằng trừ 9/4. Ta sang bài 1.13. Cho đa thức P bằng 8x bình y bình z trừ đi 2xyz cộng với 5y bình z trừ đi 5x bình y bình z cộng với x bình y bình trừ đi 3x bình y bình z. Câu hỏi A là thu gọn và tìm bậc của đa thức P. Câu hỏi B, tính giá trị của đa thức P tại x bằng trừ 4, y bằng 2 và z bằng 1. Chúng ta vào giải bài toán này như sau. Đầu tiên ta chép lại đa thức P. Ta nhận xét trong đa thức P đã cho thì có 3 số hạng đồng dạng với nhau, chúng ta sẽ đưa vào một nhóm, đó là 8x bình y bình z trừ đi 5x bình y bình z và trừ đi 3x bình y bình z. 3 số hạng này đồng dạng, chúng ta cho vào trong một nhóm. Rồi sau đó chúng ta ghi nốt các cái số hạng còn lại là cộng x bình y bình trừ 2xyz và cộng 5y bình z. Bây giờ chúng ta thực hiện thu gọn các số hạng đồng dạng. Thì ta thấy hệ số của cái nhóm thứ nhất là 8 trừ 5 và trừ 3. Thì trừ nhau nó triệt tiêu. Do đó ở trong nhóm thứ nhất kết quả bằng 0. Ta chép lại 3 số hạng còn lại, đó là x bình y bình trừ 2xyz cộng 5y bình z. Sau khi ta thu gọn được đa thức P thì bây giờ ta đi tìm bậc. Cái đa thức P, số hạng thứ nhất là x bình y bình có bậc là 2 cộng 2 là 4. Số hạng thứ hai là trừ 2x
YZ có bậc là 1 cộng 1 cộng 1 bằng 3. Còn số hạng thứ ba là 5x bình YZ có bậc là 2 cộng 1 là 3. Do đó chúng ta kết luận bậc của đa thức P là 4, tức là bậc của số hạng có bậc cao nhất. Ta sang câu B là tính giá trị của đa thức P tại x bằng trừ 4, y bằng 2 và z bằng 1. Ta chép lại đa thức P bằng x bình y bình trừ 2 x YZ cộng 5 y bình z. Bây giờ ta thực hiện thay số. Như vậy bằng trừ 4 bình phương nhân với 2 bình trừ đi 2 nhân với trừ 4 nhân với 2 nhân với 1 cộng với 5 nhân với 2 bình nhân với 1. Do ta thay x YZ. Trừ 4 bình nhân 2 bình thì bằng trừ 4 nhân 2 tất cả bình. Rồi trừ 2 nhân trừ 4 nhân 2 nhân 1 thì đổi thành cộng 2 nhân 4 nhân 2, phần nhân 1 ta bỏ. Cộng với 5 nhân 2 bình là 4. Nhân 1 thì thôi không nhân nữa. Ở cái ngoặc thứ nhất là trừ 4 nhân 2 là trừ 8 rồi tất cả bình. Cộng với 2 nhân 4 nhân 2 cộng 5 nhân 4. Trừ 8 bình là 64. Cộng với 2 nhân 4 nhân 2 là 16. Cộng với 5 nhân 4 là 20. Thì tổng của ba số hạng 64, 16 và 20 thì bằng 100. Do đó ta trả lời bài toán như sau. Vậy tại x bằng trừ 4, y bằng 2, z bằng 1 thì P có giá trị bằng 100. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.